Chào mừng các bạn trở lại với kênh YouTube của tôi. Tiếng chim Việt Nam, dưới bóng rừng xanh, tiếng chim reo vang như thiên nga trắng, đôi cánh tung bay. Giữa cơn gió mát, tình yêu đượm say như chim hót lên tự do trên đời. Hãy để lòng ta theo nhịp nhàng trong tiếng hót, chim ca từ tâm hồn. Đời trôi qua, hành trình không ngừng, bay vút lên, khát khao tìm về. Tiếng chim Việt Nam, nguồn cảm hứng cho trái tim này sáng rực như ánh bình minh. Hoa nở rộ, chim bay tung bước trong tiếng hót tình yêu ngát hương. Khi bình minh rạng, lòng tràn đầy hạnh phúc, tiếng chim rộn ràng, kỷ niệm đẹp về. Cuộc đời êm đềm, hạnh phúc vô tận trong nhịp hòa nhạc tình yêu rộn vang. Dưới ánh nắng vàng, hạt sương rơi rơi, tiếng chim rộn ràng, niềm vui không ngớt. Ta hát ca khúc, lòng tràn đầy yêu thương, với hy vọng rằng tương lai sẽ mãi xanh. Dưới bóng cây xanh, tiếng chim vang ca như thiên nga trắng, cánh vờn mây bay. Giữa gió lay đôi, tình yêu thầm nhớ như lời chim hót đầy vui sướng. Hãy để lòng ta vui đùa với nhạc, trong tiếng hót chim cất lên niềm vui. Cuộc đời trôi qua, mênh mông bao la, bay vút lên tìm kiếm niềm vui. Tiếng chim Việt Nam, nguồn cảm hứng sáng cho trái tim này, trái tim sáng rực. Hoa nở rộ, chim ca từng khúc, trong tiếng hót, tình yêu không lối thoát. Khi bình minh buông, trái tim hân hoan, tiếng chim rộn ràng, kỷ niệm bên nhau. Cuộc đời êm đềm, hạnh phúc không ngừng, trong âm nhạc, tình yêu luôn tươi mới. Dưới ánh nắng vàng, hạt sương rơi bồng bềnh, tiếng chim vang vọng, niềm vui sum họp. Ta hát lên ca khúc, lòng hòa mình yêu thương, mang theo hy vọng, tương lai rạng ngời. Đừng quên nhấn nút đăng ký và nút like để không bỏ lỡ những video thú vị khác.